tranh Nga-Ukraine ngày 24 tháng 3, Nga nã pháo vào Kiev. Theo kênh đào Ridova, mặt trận Zaporizhzhia đã ổn định trong một thời gian dài nhưng gần đây đã trở nên căng thẳng khi Nga bắt đầu phát động các cuộc tấn công. Tận dụng điều kiện thời tiết thuận lợi, lực lượng Nga đang tiến về phía Orekhov, nhắm vào các khu vực Stipo, Sicherbakik, Mali Sicherbakik và Novodansi. Lực lượng đặc nhiệm Taviria của Ukraine đã giảm lực lượng hỗ trợ các mặt trận khác, đang phải vật lộn để giữ vững tuyến phòng thủ của mình trước áp lực từ Nga. Nếu lực lượng Nga kiểm soát được Novodansi, họ có thể đẩy nhanh tiến độ xung quanh Orekhov, cắt đứt tuyến tiếp tế từ thủ phủ Zaporizhzhia. Ngoài ra, khả năng xảy ra một cuộc tấn công từ Mino về phía Omenit cũng đang được đề cập, đe dọa chia cắt các tuyến phòng thủ của Ukraine và gây áp lực lên các lực lượng ở khu vực phía nam Zaporizhzhia. Nga nã pháo vào Kiev trước thềm đàm phán. Theo hãng thông tấn Ukrinform, ngày 23 tháng 3, Bộ Tổng tham mưu Ukraine đã báo cáo 74 cuộc đụng độ giữa Ukraine và Nga, trong đó có 35 cuộc xảy ra tại Pokrovsk, Donetsk. Lực lượng Ukraine đã đẩy lùi 29 cuộc tấn công của Nga, trong khi 6 cuộc đụng độ vẫn tiếp diễn. Cùng ngày, chính quyền quân sự Kiev cho biết Nga đã tiến hành một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái vào đêm qua tại thủ đô Ukraine, đốt cháy một số cơ sở hạ tầng ở các quận Dnipro và Holosivy. Các cuộc tấn công diễn ra ngay trước thềm các cuộc đàm phán tại Riyadh, Ả Rập Xê Út, vào ngày 24 tháng 3, nơi Hoa Kỳ dự kiến sẽ tổ chức các cuộc thảo luận riêng với các phái đoàn Ukraine và Nga về giải pháp cho cuộc xung đột. Bộ trưởng Ngoại giao Ukraine Andriy Sybiha lên án các cuộc không kích của Nga, gọi chúng là hành động khủng bố có hệ thống nghị và kêu gọi tăng cường năng lực phòng không để bảo vệ Kiev và tăng áp lực lên Nga để chấm dứt giao tranh. Nga chủ động, Ukraine tiến hành các cuộc diễn tập nghi binh ở Bryansk. Theo kênh tóm tắt quân sự, các nguồn tin quân sự Nga đã ghi nhận hoạt động gia tăng của lực lượng Ukraine gần biên giới khu vực Bryansk. Tuy nhiên, một số đánh giá cho rằng đây có thể là động thái nghi binh để thu hút lực lượng của Moscow vào khu vực này. Trong khi đó, tại Kupiansk, quân đội Ukraine đã giành quyền kiểm soát một số khu vực trong các cuộc phản công, trong khi Nga tiếp tục tiến gần Kamianka. Ngoài ra, quân đội Ukraine cũng đã chiếm lại được làng Nadia ở Lugansk sau khi mất ngôi làng này trước đó. Trên mặt trận quốc Sumy, quân đội Nga vẫn duy trì các hoạt động dọc theo biên giới giữa hai nước, tiếp tục gây sức ép lên các vị trí của Ukraine trong khu vực.